chỗ này sạt lở. Mấy ngày trời mưa. Quả. Đi xuống dốc. Sương mù dày đặc. Đi xuống dốc. Cái này vực sâu thẳm luôn, dưới là dòng suối. Sương mù dày đặc. Vực sâu thẳm, suối chảy. Trời đang mưa. Tiếp tục đi xuống dốc. Cây to. Tiếp tục đi. Cây đổ.
Mưa gió cây đổ, lá cọ, cây này lá cọ này. Mưa đường bùn xình. Lên chỗ này đi nè. Đường ở dưới bùn lắm, đi không được, phải lên trên ta ly đi. Bên kia là cái láng của những người công nhân, họ làm ở để họ thi công, tích trong rừng sâu, điều kiện làm việc rất khó khăn. Đây là láng camping. Đây qua con suối nè. Rồi nước suối chảy mạnh. Giờ đi qua con suối bám theo mấy cây này. Đi dưới này nó lún nha. Mình đi lên cái tà ly này. Đi cái đường này là vào cái công trình đang lắp cái cột điện.
cây đổ. Lên dốc này, dốc cao này các bạn. Lên đến đỉnh dốc này. Này tiếp tục lên dốc. Kia có hai người đi trước. Mệt quá các bạn, leo dốc mệt. Mình quay cảnh trải nghiệm đi trên vườn sương mù, chia sẻ với các bạn. Lên dốc, dốc này cao hơn nữa. Chia sẻ các bạn trải nghiệm đi trong rừng sương mù. Chào các bạn nha.